Kể từ tháng 10 năm ngoái, chiến trường Đông Âu nhiều lần rực lửa với màn tấn công tên lửa quy mô lớn của Nga. Nhưng cho đến nay, những cuộc oanh tạc này lại chưa thể tạo ra bước đột phá nào. Tại sao lại như vậy? Đáng chú ý, gần đây, Nga đã cho xuất kích nhiều tên lửa Kinzhal, siêu vũ khí hiện đại mà hiện nay Ukraine chưa thể đánh chặn. Một cựu tư lệnh NATO mới đây đã chỉ ra 3 nguyên do lý giải cho động thái này. Moscow đang có những ý định gì? Trên tiền tuyến, thế giằng co đang được cả hai duy trì trong nhiều ngày qua. Theo các chuyên gia, trong khi Nga tiếp tục triển khai các cuộc tấn công ồ ạt, Tổng thống Zelensky của Ukraine đang đứng trước lựa chọn khó khăn để quyết định thế trận. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, CNN mới đây đưa tin Nga đang tích cực gửi vũ khí của Mỹ bị tịch thu ở Ukraine đến Iran. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Serbia tố Kosovo muốn gây ra chiến tranh giữa Serbia và NATO. Ngoại trưởng Mỹ sẽ có chuyến công du châu Phi vào tuần sau. Các trường học Toronto trở thành hệ thống giáo dục đầu tiên ở Canada công nhận hệ thống phân chia đẳng cấp. Thủ đô Đức cho phép nữ giới để ngược chân ở bể bơi công cộng. Ở Pháp, câu lạc bộ Paris Saint-Germain đề nghị mua sân vận động Stade de France. Disney cắt giảm sản xuất loạt phim Marvel và Star Wars. Kiska, con cá voi sát thủ nuôi nhốt cuối cùng ở Canada qua đời. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Quý vị đang trở lại chương trình Thế giới hôm nay ngày 11 tháng 3. Như thường lệ, chương trình mở đầu với những cập nhật đáng chú ý về tình hình xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine, chỉ trong một tuần qua, Nga đã phóng tổng cộng 95 tên lửa với nhiều loại khác nhau. 34 trong số đó đã bị bắn hạ. Các cuộc tấn công vẫn chủ yếu nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng của các thành phố lớn. Kết quả là hơn nửa triệu người dân ở Kharkiv, thành phố lớn thứ hai của Ukraine, đã phải sống trong cảnh không có điện. Tình trạng này một lần nữa dấy lên những lo ngại rằng liệu Ukraine sẽ xoay sở thế nào trước những đợt oanh tạc tên lửa của Nga. Một số chuyên gia quân sự phương Tây cho rằng Ukraine đang phải vật lộn với tình hình khó khăn hiện tại, nhưng các cuộc không kích dồn dập của Nga cũng không đủ để khiến họ khuất phục được Ukraine. Nhà nghiên cứu về không quân Justin Brown của Viện Dịch vụ Thống nhất Hoàng gia đã nói với CNN rằng trong lịch sử có nhiều quốc gia đã sử dụng các trận oanh tạc tên lửa nhằm phá vỡ ý chí chiến đấu của đối phương, nhưng đa số đều thất bại. Theo ông Brown, kho dự trữ tên lửa hạn chế của Nga khó có thể tạo ra một bước đột phá lớn trong các trận chiến trên không. Nga đã theo đuổi chiến lược sử dụng nhiều loại tên lửa khác nhau, nhưng vẫn còn khoảng trống lớn giữa mỗi lần tấn công. Phương Tây đã hạn chế cung cấp tên lửa siêu thanh cho Ukraine vì không muốn đi vào cuộc đua theo đuổi vũ khí siêu thanh với Nga. Tuy nhiên, ông Brown, những gì mà Ukraine đối mặt là một tên lửa khó đánh chặn và đối thủ của họ cũng trở nên ít cảnh giác hơn. Vài ngày qua, siêu vũ khí Kinzhal của Nga liên tục được truyền thông nhắc đến khi chỉ trong vòng một tuần, Moscow đã sử dụng nhiều tên lửa siêu thanh có thể mang đầu đạn hạt nhân và tránh được hệ thống radar này để tấn công các tỉnh thành ở Ukraine. Chia sẻ với Newsweek mới đây, cựu tư lệnh đồng minh tối cao NATO James Stavridis đã liệt kê ra 3 lý do đằng sau việc Nga gấp rút sử dụng tên lửa Kinzhal trong cuộc chiến ở Ukraine. Trong chương trình Meet the Press, ông Stavridis đã được hỏi là liệu Nga sử dụng đến tên lửa Kinzhal hiện đại là minh chứng cho thấy nước này đang cạn kiệt tên lửa hay không. Ông Stavridis đã trả lời là không loại trừ khả năng này và đưa ra thêm một số lý giải khác. Ông Stavridis nói, người Nga thích thể hiện khả năng siêu thanh của họ. Quân đội Nga đang ở trong cuộc chiến, nên đây là cơ hội để họ làm điều đó. Nhưng Nga không còn nhiều tên lửa Kinzhal. Có 3 lý do để Nga sử dụng Kinzhal ở Ukraine, ngay cả khi họ không còn nhiều. Theo ông Stavridis, đầu tiên là quân đội Moscow thực sự đã cạn kiệt số tên lửa siêu thanh này. Thứ hai là tìm cách chứng tỏ khả năng quân sự hùng mạnh. Và cuối cùng là Moscow muốn phá hủy lưới điện Ukraine hoàn toàn vì cái lạnh của mùa đông vẫn còn. Tuy nhiên, ông Stavridis cho rằng Nga đã hoàn toàn sai lầm với chiến lược muốn làm mất đi ý chí của người Ukraine. Một số chuyên gia khác cho rằng việc Nga sử dụng tên lửa siêu thanh Kinzhal trên khắp Ukraine có thể thay đổi động lực cuộc chiến và xung đột sẽ leo thang hơn. Người phát ngôn của lực lượng không quân Ukraine Yuri Ihnat cũng nói, đó là cuộc tấn công mà không quân chưa từng thấy trước đó. Tên lửa siêu thanh của Nga thực sự rất khó đánh chặn.
Tuy vậy, các quan chức Ukraine cho biết họ có thể bắn hạ được tên lửa hiện đại của Nga bằng hệ thống phòng không Patriot do Mỹ cung cấp. Chuyên gia chính trị Lubomir Luciuk của Đại học Hoàng gia Canada nhận định rằng động thái sử dụng tên lửa Kinzhal của Nga là rất đáng lo ngại khi hệ thống Patriot vẫn chưa được triển khai ở chiến trường Ukraine, do các binh sĩ của nước này vẫn đang trong thời gian được đào tạo vận hành. Cuộc chiến ở Ukraine hiện đã bước sang năm thứ hai và các trận giao tranh đang ngày càng nóng lên khi mùa đông qua đi. Đặc biệt, thế trận giằng co của Nga và Ukraine ở Bakhmut đã khiến cho xung đột gần như đi vào bế tắc. Trước tình hình đó, chuyên gia phân tích quân sự cho các hãng tin lớn như Sky News và BBC, ông Sean Bell đã cho rằng Tổng thống Zelensky đang phải đối mặt với hai lựa chọn vô cùng khó khăn để Ukraine giành lại ưu thế. Sau đây là những phân tích của ông Bell. Nhà lãnh đạo Ukraine phải lựa chọn, một là tiếp tục chiến đấu với Nga theo cách truyền thống, mà trong đó khả năng cao là Nga sẽ có lợi thế hơn vì quy mô lực lượng đông đảo, hai là thích nghi theo hướng khác. Trận chiến của Nga ở Ukraine rất dữ dội và tiêu hao. Điều này đã gây sốc cho toàn thế giới văn minh. Quân đội Moscow đang chiến đấu theo cách dùng số lượng lớn binh sĩ để áp đảo. Chiến thuật này rất khác so với cách tiếp cận chiến tranh của phương Tây. Phương Tây thường đưa ra các giả định và kế hoạch phòng thủ rộng lớn hơn. Sự khác biệt đó đã tác động sâu sắc đến Ukraine. Rút ra bài học từ hai cuộc thế chiến với những trận giao tranh tiêu hao và thương vong lớn, phương Tây đã xem xét lại học thuyết quân sự của mình. Tuy cuộc chiến nào cũng dùng đến binh lính để đánh trận, nhưng các nhà lãnh đạo mới là người ra lệnh tiến hành. Sự tàn phá bừa bãi hoàn toàn không có lợi, kể cả sau khi hòa bình lập lại. Do đó, phương Tây đã phát triển chiến tranh cơ động bằng cách sử dụng vũ khí công nghệ cao để tiêu diệt ý chí chiến đấu của đối thủ. Nga và Ukraine có những di sản tương đồng về lịch sử và truyền thống. Chiến tranh thời xưa là dùng số lượng binh sĩ đông đảo để tạo ra những trận đánh tàn khốc. Các vũ khí mới thường bị nghi ngờ. Bên nào mạnh nhất và đông nhất sẽ thắng thế. Nga đang áp dụng chiến thuật này. Do đó, Ukraine nên làm theo cách ngược lại là tận dụng vũ khí công nghệ cao của phương Tây để tạo lợi thế quân sự. Tuy nhiên, về mặt văn hóa, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky thường đang gặp thách thức trước lựa chọn này. Các trận chiến kéo dài và đẫm máu ở Bakhmut đã phơi bày nhiều vấn đề. Bakhmut vốn không phải là một mục tiêu quân sự quan trọng. Các đồng minh đã ủng hộ Ukraine rút quân khỏi Bakhmut để dành nguồn lực cho các trận chiến ở nơi khác. Đây được xem là cách tiếp cận chiến tranh cơ động của phương Tây. Tuy nhiên, Tổng thống Zelensky đã quyết định củng cố tuyến phòng thủ của Bakhmut. Vì vậy, quân đội Ukraine đã bị kéo vào một cuộc chiến tiêu hao. Ukraine biết nguồn cung cấp vũ khí hiện đại của phương Tây không phải là vô tận. Đồng thời, ưu tiên cuối cùng vẫn là đảm bảo sự tồn tại của Ukraine. Tổng thống Zelensky đang đứng trước những lựa chọn khó khăn để đưa ra quyết định cuối cùng. Hôm 10 tháng 3, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã tổ chức cuộc họp báo với Thủ tướng Anh Rishi Sunak ở Paris. Mới đây, ông Macron nhấn mạnh rằng họ sẽ làm mọi điều có thể để ngăn chặn xung đột Ukraine lan rộng cũng như chấm dứt nó. Trong cuộc họp báo, Tổng thống Macron ca ngợi cuộc đàm phán của ông và Thủ tướng Anh Sunak là sự tái kết nối, khởi đầu mới cho mối quan hệ giữa hai nước, cũng như cho phép họ phối hợp và hợp tác bền chặt hơn. Nhắc đến cuộc xung đột ở Ukraine, ông Macron cho biết, Pháp và Nga đã nhất trí hành động cụ thể trong việc huấn luyện quân đội Ukraine. Thủ tướng Anh Sunak nói thêm, chúng tôi sẽ tham gia đào tạo lực lượng thủy quân lục chiến của Ukraine. Nhà lãnh đạo tin rằng điều này sẽ mang lại cho Kiev lợi thế quyết định trên chiến trường và giúp họ giành chiến thắng trong cuộc xung đột với Nga. Cũng trong cuộc họp báo với Tổng thống Macron của Pháp hôm 10 tháng 3, Thủ tướng Anh Rishi Sunak còn khẳng định với giới truyền thông rằng xung đột Nga-Ukraine sẽ kết thúc thông qua các cuộc đàm phán, nhưng điều đó sẽ không diễn ra vào thời điểm này. Trong buổi phỏng vấn trên chuyến tàu đến Pháp, ông Sunak nói rằng cuộc chiến Đông Âu sẽ kết thúc trên bàn đàm phán giống như bao cuộc chiến khác, nhưng đó là tùy thuộc quyết định của Ukraine. Hiện tại, ưu tiên hàng đầu là cung cấp quân đội Kiev các nguồn lực và khóa đào tạo quân sự để họ tạo được lợi thế ở chiến trường. Ông Sunak khẳng định là các đồng minh vẫn đang nỗ lực giúp Ukraine củng cố vị thế cho các cuộc đàm phán trong tương lai bằng cách hỗ trợ Ukraine giành được ưu thế trước quân đội Nga. Nga đã nhiều lần tuyên bố sẵn sàng đối thoại với Ukraine, cùng điều kiện là chính quyền phải chấp nhận các vùng lãnh thổ mà Tổng thống Putin tuyên bố sáp nhập là của Liên bang Nga. Phía Kiev đã kiên quyết từ chối và khẳng định sẽ không để một lãnh thổ nào về tay Nga, kể cả bán đảo Crimea. Sky News đưa tin, chính phủ Thụy Sĩ cho đến nay vẫn duy trì lập trường phản đối gửi vũ khí đến khu vực xung đột.
qua đó từ chối cho phép tái xuất khẩu vũ khí do nước này sản xuất cho Ukraine, bất chấp áp lực ngày càng gia tăng từ các quốc gia châu Âu khác. Kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra, Thụy Sĩ đã nhận được nhiều lời kêu gọi trong và ngoài nước, đề nghị quốc gia này phá vỡ chính sách trung lập về quân sự. Hồi tháng 1, hai ủy ban an ninh của Quốc hội Thụy Sĩ đã khuyến nghị nới lỏng các quy tắc, cho phép các quốc gia khác gửi vũ khí của nước này đến Ukraine. Tuy nhiên, Quốc hội Thụy Sĩ đã bác bỏ đề xuất khẩu vũ khí sang Ukraine sau cuộc họp mới đây. Tuyên bố có đoạn, Hội đồng Liên bang cam kết duy trì các giá trị trung lập của Thụy Sĩ và tiếp tục nỗ lực để đảm bảo chính sách này được thực hiện. Mặt khác, Quốc hội Thụy Sĩ cũng cho biết họ vẫn theo sát tình hình và sẽ có những điều chỉnh nếu cần thiết. Thời gian qua, Đức, Đan Mạch và Tây Ban Nha đã yêu cầu Thụy Sĩ cho phép tái xuất khẩu vũ khí do nước này sản xuất sang Ukraine, nhưng tất cả đều bị từ chối. Cũng trong ngày 10 tháng 3, CNN dẫn 4 nguồn thạo tin cho biết, Nga đã tịch thu được một số vũ khí, thiết bị quân sự do Mỹ cũng như NATO cung cấp cho Ukraine và gửi chúng đến Iran. Năm ngoái, có một số báo cáo chỉ ra rằng các lực lượng Nga đã thu giữ các thiết bị phương Tây, bao gồm hệ thống chống tăng Javelin và hệ thống phòng không Stinger, bị binh sĩ Ukraine bỏ lại trên chiến trường. Moscow sau đó đã chuyển một số trong chúng tới Iran để tháo dỡ, phân tích và có khả năng sẽ được sửa chữa thành vũ khí mới. Nguồn tin khẳng định, Nga tin rằng việc cung cấp những khí tài thu được của phương Tây cho Iran sẽ khuyến khích Tehran tiếp tục ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt của họ ở Ukraine. Hiện không rõ Iran có thành công thiết kế lại bất kỳ vũ khí nào của Mỹ ở Ukraine hay chưa, nhưng trong quá khứ, Tehran đã tỏ ra thành thạo trong việc phát triển các hệ thống vũ khí dựa trên khí tài của Mỹ bị thu giữ, chẳng hạn như tên lửa dẫn đường chống tăng Tufan, một vũ khí uy lực của Iran, được thiết kế lại từ tên lửa BGM-71 Thor của Mỹ vào những năm 1970. CNN khẳng định việc Nga gửi vũ khí của Mỹ bị tịch thu ở Ukraine đến Iran là một minh chứng khác cho thấy mối quan hệ đối tác quốc phòng ngày càng bền chặt giữa Moscow và Tehran. Mối quan hệ này đã được tăng cường hồi năm ngoái trong bối cảnh Nga khao khát nhận được sự hỗ trợ quân sự từ bên ngoài cho cuộc xung đột ở Ukraine. CNN đang liên hệ với Đại sứ quán Nga ở Washington và đại diện Iran tại Liên Hợp Quốc để yêu cầu bình luận về thông tin trên. Liên quan cuộc căng thẳng khác có khả năng bùng phát xung đột ở châu Âu, hôm 10 tháng 3, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić đã cáo buộc chính quyền Kosovo tìm cách kích động một cuộc chiến tranh với Serbia, mà trong đó Kosovo sẽ nhận được sự hỗ trợ của NATO. Ông Vučić nói rằng họ muốn lôi kéo Serbia vào xung đột với NATO. Tổng thống Kurti của Kosovo muốn giống như ông Zelensky của Ukraine, còn tôi sẽ giống như ông Putin của Nga. Đó là những gì mà Kosovo đã làm trong thời gian qua, với sự hỗ trợ của một bộ phận quan trọng của cộng đồng quốc tế. Kosovo giống như đứa con của nhóm này. Ông Vučić đã đề cập đến những xung đột với Kosovo bắt đầu từ những năm 1998-1999 và việc Kosovo tuyên bố độc lập vào năm 2008. Ông nói, họ không muốn bình thường hóa quan hệ và chỉ muốn làm bẽ mặt Serbia, nhưng tôi tuyệt đối không đầu hàng. Đề xuất thỏa thuận hòa giải giữa Pristina và Belgrade đã được EU công bố vào tháng trước. Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng điều này sẽ giống như công nhận Kosovo là một thực thể độc lập. Tổng thống Vučić tuyên bố, chúng tôi đang chuẩn bị cho cuộc đàm phán sắp tới, nhưng tôi sẽ không đồng ý bất kỳ điều khoản nào như vậy. Ở khu vực châu Mỹ, mới đây, Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador đã tuyên bố cuộc khủng hoảng fentanyl cướp đi sinh mạng của hàng chục nghìn người Mỹ mỗi năm là do chính nước Mỹ gây ra. Theo RT, các băng đảng ma túy đã vận chuyển qua lại biên giới giữa Mỹ và Mexico chất fentanyl và methamphetamine tổng hợp để sản xuất ma túy trong các phòng thí nghiệm lớn. Chính phủ Mexico cho biết, fentanyl hiếm khi được sử dụng ở quốc gia này. Tổng thống López Obrador khẳng định, ở đây chúng tôi không sản xuất và tiêu thụ fentanyl. Chính phủ Mỹ nên giải quyết các vấn đề trong xã hội của mình thay vì tiến hành cuộc chiến với các băng đảng ma túy. Ông López Obrador cho rằng tệ nạn nghiện ngập ở Mỹ là do có liên quan đến các vấn đề của nhiều gia đình ở Mỹ khi các bố mẹ người Mỹ thường dễ ly hôn hoặc con cái không gắn kết với bố mẹ. Tuyên bố của ông López Obrador được đưa ra sau khi Thượng nghị sĩ Hoa Kỳ Lindsey Graham muốn kêu gọi một cuộc chiến chống lại các băng đảng ma túy của Mexico ở biên giới Mỹ. Ông Graham đã nói rằng đó không phải là xâm lược Mexico mà là phá hủy các phòng thí nghiệm chất cấm đang đầu độc người Mỹ.
Tổng thống López Obrador đã chỉ trích những lời của thượng nghị sĩ Graham là xúc phạm đến chủ quyền và nền độc lập của Mexico. Bộ Ngoại giao Mỹ hôm 10 tháng 3 cho biết, người đứng đầu Bộ, ông Antony Blinken, sẽ bắt đầu chuyến công du châu Phi vào tuần tới, với 2 điểm dừng chân là Ethiopia và Niger. Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh chính quyền Tổng thống Biden đang đẩy mạnh quan hệ hợp tác với Lục Địa Đen để đối phó với ảnh hưởng ngày càng gia tăng của Trung Quốc ở châu lục này. Ngoại trưởng Mỹ Blinken sẽ đến thăm thủ đô Addis Ababa của Ethiopia và thủ đô Niamey của Niger từ ngày 14 tháng 3. Theo kế hoạch, nhà ngoại giao hàng đầu của Mỹ sẽ thảo luận với giới chức địa phương về thỏa thuận hòa bình, chấm dứt cuộc xung đột ở vùng Tigray, phía bắc Ethiopia và những nỗ lực chống khủng bố ở Niger, cũng như khu vực Sahel nói chung. Đây là chuyến đi đầu tiên của ông Blinken đến Niger và là chuyến thăm cấp cao thứ 4 đến châu Phi trong năm nay của các quan chức chính phủ hàng đầu trong chính quyền Tổng thống Biden. Cùng ngày, ngôi sao đăng lên của Đảng Cộng hòa, Thống đốc Florida Ron DeSantis đã đến tiểu bang Iowa, một trong những bang diễn ra bầu cử sơ bộ sớm nhất. Ông DeSantis đã gửi thông điệp đến công chúng Iowa chỉ vài ngày trước khi cựu Tổng thống Donald Trump đến đây để quảng bá chiến dịch tranh cử. Trong buổi tiếp xúc với công chúng, ông DeSantis tuyên bố, văn hóa thức tỉnh sẽ khiến đất nước của chúng ta suy yếu. Ông DeSantis nói về sự thành công của bang Florida trong những chính sách liên quan đến dịch COVID-19. Năm 2021, tiểu bang này đã ra luật cấm các trường học và doanh nghiệp yêu cầu tiêm vaccine COVID-19. Ông nói, chúng tôi không để tiểu bang của mình rơi vào tình cảnh mà công việc của người dân bị phá hủy và quyền tự do bị hạn chế. Florida đã chọn tự do, chứ không ép buộc người dân tiêm vaccine như các bang khác. Cuối cùng, chúng tôi đã đúng, còn họ thì sai. Ông DeSantis dự kiến chính thức tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng vào cuối mùa xuân này. Bang Iowa sẽ tổ chức cuộc bầu cử sơ bộ đầu tiên của Đảng Cộng hòa vào đầu năm 2024. Các cuộc thăm dò cho thấy ông DeSantis là ứng viên tiềm năng có thể đối đầu với ông Trump ở Iowa. Theo Reuters, mặc dù ông DeSantis chưa bao giờ công bố chính thức sẽ tranh cử tổng thống, nhưng chuyến đi đến Iowa là một phần trong chuỗi sự kiện để ông thu hút những người dân ủng hộ mình. Chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật trong lĩnh vực xã hội, thể thao, văn hóa. Ở Canada, Hội đồng Trường học Toronto TDSB đã trở thành hệ thống giáo dục đầu tiên công nhận hệ thống phân chia đẳng cấp trong các trường học của thành phố và yêu cầu cơ quan nhân quyền địa phương đưa ra một bộ quy tắc để áp dụng rộng rãi. Hội đồng trường quận Toronto hôm qua đã bỏ phiếu thông qua kiến nghị công nhận hệ thống phân chia đẳng cấp được đề xuất bởi Ủy viên Hội đồng Quản trị Yalini Rajakulashyan. 16 trên 21 ủy viên bỏ phiếu tán thành. Động thái này có ý nghĩa quan trọng với cộng đồng người Nam Á đang sinh sống tại khu vực, đặc biệt là người gốc Ấn và theo Ấn Độ giáo. Hệ thống phân chia đẳng cấp của người Ấn Độ có từ cách đây hàng ngàn năm với 4 đẳng cấp cơ bản: tăng lữ, quý tộc và binh lính, thương gia, nô lệ. Những tầng lớp trên được hưởng nhiều đặc quyền, trong khi tầng lớp dưới bị đàn áp. Hệ thống phân chia đẳng cấp của Ấn Độ là một trong những hình thức phân tầng xã hội lâu đời nhất trên thế giới, luôn tạo ra những tranh luận về sự cứng nhắc và vi phạm nhân quyền. Theo ông Raju Lakashyan, hành động này không phải tạo chia rẽ, thậm chí giúp chữa lành cho đời sống tín ngưỡng của các cộng đồng, tạo ra môi trường giáo dục an toàn hơn mà học sinh xứng đáng được hưởng. Phân chia đẳng cấp đã bị cấm ở Ấn Độ từ cách đây 70 năm, nhưng sự thiên vị, áp đặt vẫn tồn tại len lỏi trong đời sống xã hội. Hành động này nhiều khả năng sẽ tạo nên làn sóng chỉ trích từ các nhà hoạt động vì bình đẳng, cho rằng hệ thống phân chia đẳng cấp là một hình thức của phân biệt đối xử và kỳ thị sắc tộc. Cách đây vài tuần, Seattle trở thành thành phố đầu tiên của Mỹ cấm hành vi phân chia đẳng cấp. Thưa quý vị, giới chức thủ đô Berlin của Đức vừa đưa ra quy định mới cho phép phụ nữ để ngược trần tại các bể bơi, cơ sở tắm công cộng trong thành phố, thông tin được đài RT đăng tải. Theo đài RT, chính sách được chính quyền Berlin thay đổi sau khi một phụ nữ 33 tuổi khiếu nại thành công về việc bị phân biệt đối xử. Người này cho biết, hồi tháng 12 năm ngoái, cô bị các giám sát viên ở một trong những bể bơi của Berlin yêu cầu phải che ngực khi sử dụng dịch vụ tại đây. Người phụ nữ buộc phải rời khỏi bể bơi vì từ chối tuân thủ. Cô sau đó tới văn phòng thanh tra của cơ quan lập pháp Berlin để yêu cầu được đối xử công bằng giống nam giới. Hiện chưa rõ thời gian quy tắc mới được áp dụng. Berlin không phải là thành phố đầu tiên ở Đức đưa ra chính sách cho phép phụ nữ để ngược chân ở bể bơi công cộng. Chính quyền thành phố Schwerin thuộc bang North Rhine-Westphalia, Tây Bắc nước Đức và thành phố Göttingen
vùng hạ Saxony cũng có quyết định tương tự vào năm 2022. Trong khi đó, quần đảo Canary của Tây Ban Nha tiếp tục là điểm thu hút làn sóng di cư. Mới đây, 48 người di cư, trong đó có 24 phụ nữ, một số mang thai và 6 trẻ em đã được lực lượng bảo vệ bờ biển nước này phát hiện và giải cứu khi đang cố gắng vượt biên trên chiếc thuyền thô sơ ọp ẹp. Tối ngày 10 tháng 3 theo giờ địa phương, các nhân viên an ninh đã tìm thấy nhóm người di cư tại khu vực cách bờ biển Tây Ban Nha khoảng 160 km. Những người này sau đó đã được đưa về cảng Agungun trên đảo Gran Canaria và kiểm tra y tế. Tất cả đều trong tình trạng sức khỏe tốt. Nằm cách bờ biển Maroc khoảng 60 km, quần đảo Canary của Tây Ban Nha trong những năm gần đây đã trở thành điểm đến chính của những người di cư, chủ yếu từ Bắc Phi, trong chuyến hành trình vượt biển tìm kiếm cuộc sống tốt hơn ở châu Âu. Theo dữ liệu của Bộ Nội vụ Tây Ban Nha, tính trong 2 tháng đầu năm, nước này ghi nhận tổng cộng gần 1.900 người di cư vượt biên đến quần đảo Canary bất hợp pháp, thấp hơn 66% so với cùng kỳ một năm trước. Vừa qua, các dịch vụ khẩn cấp bang Queensland, miền đông Australia đang khẩn trương tiến hành sơ tán người dân lên khu vực cao hơn trong bối cảnh mưa lớn gây lũ lụt tàn phá nhiều vùng rộng lớn của bang. Cảnh sát hôm 11 tháng 3 cho biết 53 cư dân thị trấn Burketown ven biển đã được đưa đến nơi an toàn, trong khi khoảng 100 người khác vẫn chưa sơ tán. Lực lượng an ninh đang tiếp tục thúc giục mọi người khẩn trương rời khỏi khi cơ quan dự báo thời tiết dự đoán mực nước sông trong khu vực sẽ đạt đỉnh vào ngày mai 12 tháng 3. Cục Khí tượng Australia cho biết lũ lụt tại Burketown đã vượt mức kỷ lục được thiết lập vào tháng 3 năm 2011 là 6,87 m sau khi lượng mưa lên đến 293 mm đổ xuống nơi này trong 2 ngày liên tiếp 9 và 10 tháng 3. Trong khi đó, Gregory cách Burketown khoảng 120 km về phía nam. Các tác động của lũ chưa được cập nhật do tình hình liên lạc khó khăn. Miền đông Australia trong 2 năm qua liên tục chứng kiến lũ lụt nghiêm trọng do hiện tượng La Nina. Hồi tháng 1, trận lụt kỷ lục đã tấn công khu vực Tây Bắc lân cận, khiến nhiều cộng đồng bị cô lập. Đến với chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, câu lạc bộ Paris Saint-Germain sẽ gửi lời đề nghị chính thức đấu thầu quyền sở hữu sân vận động Stade de France, biểu tượng của bóng đá Pháp, để thay thế sân công viên các hoàng tử mà đội bóng Ligue 1 đang sử dụng. Trước đó, thị trưởng thành phố Paris, bà Anne Hidalgo khẳng định Stade de France không phải để bán. Stade de France là sân vận động lớn nhất nước Pháp, có sức chứa hơn 80.000 chỗ ngồi, từng là nơi tổ chức trận chung kết World Cup 1998 và 3 trận chung kết UEFA Champions League kể từ năm 2000, trong đó có trận chung kết năm ngoái giữa Real Madrid và Liverpool. Người phát ngôn câu lạc bộ Paris Saint-Germain nói rằng đội bóng thủ đô sẽ gửi đề nghị đấu thầu đến cơ quan quản lý, đồng thời chia sẻ ưu tiên hàng đầu của đội bóng vẫn là đề án quy hoạch sân công viên các hoàng tử. Đây là sân đấu thuộc sở hữu của Hội đồng thành phố Paris, là sân nhà của Paris Saint-Germain kể từ năm 1974. Đến năm 2013, đội bóng đạt thỏa thuận gia hạn hợp đồng đến 2043, cùng kế hoạch nâng cấp sân với kinh phí 75 triệu euro. Paris Saint-Germain vẫn còn một lựa chọn khác là xây một sân vận động mới bên ngoài thành phố Paris. Kể từ khi được giới siêu giàu Qatar đầu tư năm 2011, Paris Saint-Germain trở thành câu lạc bộ thành công nhất nước Pháp và có sức ảnh hưởng đến bóng đá châu Âu. Đội bóng sở hữu nhiều siêu sao như Messi, Mbappé và Neymar. Mới đây, giám đốc điều hành Bob Iger của Disney cho biết họ đang xem xét lại chiến lược đầu tư sản xuất các phần phim tiếp theo trong loạt phim nổi tiếng Star Wars và Marvel sau khi những bộ phim gần đây của các loạt phim này không đạt được lợi nhuận như kỳ vọng. Phát biểu tại một hội nghị công nghệ và truyền thông tại San Francisco, ông Iger nói Disney sẽ tập trung hơn vào chất lượng thay vì số lượng để tránh dàn trải mà không mang lại hiệu quả. Theo vị CEO, công ty đã chi quá nhiều ngân sách để sản xuất phim truyền hình lẫn phim điện ảnh với số lượng tăng vọt. Khi nhắc đến Marvel, ông Iger cho biết, số lượng phim sản xuất không nhất thiết phải quá nhiều nữa, mà cần xem xét nên tiếp tục khai thác lại bao nhiêu nhân vật cũ là đủ. Có nhất thiết phải có phần 3, phần 4, hay nên chuyển qua một tuyến nhân vật mới. Ông đồng thời xác nhận, trong tương lai sẽ có một nhóm nhân vật Avenger hoàn toàn mới, không dựa trên các nhân vật cũ. Đối với loạt phim đình đám lâu đời Star Wars, CEO Disney cho biết, phần ngoại truyện Rogue One vào năm 2016 đạt được thành công như kỳ vọng, nhưng đến phần tiếp theo Solo ra mắt vào năm 2018 thì lại không. Bộ phim không những thất bại ở phòng vé mà còn bị giới phê bình thờ ơ.
Ông Bob Iger từng là giám đốc điều hành của Disney từ năm 2015 đến 2020, thời kỳ hoàng kim của vũ trụ Marvel. Ông trở lại đảm nhiệm vị trí này vào năm 2022 sau khi người kế nhiệm Bob Chapek đột ngột bị sa thải. Hồi tháng trước, Disney vừa công bố các dự án mới gồm Zootopia 2, Frozen 3 và Toy Story 5. Ở phía bắc nước Anh, khu vực Lancashire đang đón đợt nhiệt độ xuống mức đóng băng. Trong bối cảnh đó, các nhân viên khu bảo tồn động vật Blackhorn Sanctuary Farm and Small Animals nỗ lực giữ ấm cho đàn vật nuôi. Hai chú lợn đen lại không chịu được cảnh phải ở trong nhà cả ngày. Bất chấp thời tiết rét buốt và mọi thứ xung quanh đã đóng băng trắng xóa, hai chú lợn đen Harold và Margaret đã rời khỏi khu chuồng ở Blackhorn Sanctuary Farm, mạo hiểm chạy ra ngoài, dạo chơi vào hôm thứ Sáu. Hai con lợn đen được đặt theo tên của hai nhân vật trong vở kịch opera nổi tiếng của Úc, Neighbor. Chúng cùng nhiều loại động vật khác đang được các nhân viên khu bảo tồn nỗ lực giữ ấm để sống sót qua đợt thời tiết đóng băng ở Vương quốc Anh những ngày qua. Các nhân viên ở Blackhorn đã cung cấp thêm chăn, áo ấm cho các con vật, thêm thức ăn và thường xuyên thay nước để tránh tình trạng đóng băng. Văn phòng Met của Anh cảnh báo nhiệt độ sẽ xuống dưới 0 độ C trong đêm, tuyết rơi dày và đóng băng ở Lancashire, nơi có khu bảo tồn kéo dài cho đến ngày hôm nay, 11 tháng 3. Mới đây, một cá thể tê giác đen thuộc nhóm cực kỳ nguy cấp vừa chào đời tại công viên Safari de Vaux-Clairvaux ở Cộng hòa Séc. Đây cũng là con tê giác đen thứ 3 trong năm nay được sinh tại đây. Cá thể tê giác đen vừa chào đời là một con đực nặng 36 kg. Trong tình trạng khỏe mạnh, được đặt tên là Magashi theo một bán đảo thuộc tỉnh Rwanda. Đây cũng là nơi tê giác mẹ được đưa về Cộng hòa Séc năm 2018. Đây là loại động vật nằm trong nhóm nguy cấp. Trong năm qua, chỉ có 6 con tê giác đen được sinh ra ở các sở thú trên khắp thế giới. 3 trong số đó ở đây và điều này thật tuyệt vời. Magashi là con đầu lòng của con bố Ambu đến từ Chester, Vương quốc Anh năm 2020 và mẹ mắn đẻ Maisha. Theo Jean Derek, quá trình sinh nở diễn ra nhanh chóng và dễ dàng. Magashi sẽ ở lại trong chuồng với mẹ trong vài ngày, đến khi thời tiết ấm hơn. Dự kiến là giữa tuần sau, các nhân viên sẽ đưa con vật ra ngoài tự nhiên lần đầu tiên. Thưa quý vị, Kishka, con cá voi sát thủ nuôi nhốt cuối cùng ở Canada, được thông báo đã chết vào ngày 10 tháng 3 ở thủy cung Marineland. Con vật được biết đến với biệt danh là con cá voi cô đơn nhất hành tinh. Brent Ross, người phát ngôn đại diện tỉnh Ontario cho biết, thủy cung Marineland thông báo cá voi Kishka đã qua đời vào ngày 9 tháng 3. Một cuộc khám nghiệm trên xác con vật được tiến hành bởi các chuyên gia về sinh vật biển. Kishka bị bắt ở vùng biển Ireland vào năm 1979, khi đó con vật khoảng 47 tuổi. Marineland thuộc quần thể công viên giải trí Niagara Falls, Ontario cho biết sức khỏe con vật đã giảm sút đáng kể trong thời gian gần đây. Tổ chức phi lợi nhuận của Canada, Animal Justice đã kêu gọi điều tra cách đối xử của Marineland đối với con cá voi sát thủ. Trước đó, Tổ chức bảo vệ động vật People for the Ethical Treatment of Animals, viết tắt PETA, gọi Kishka là con cá voi cô đơn nhất thế giới. Cuộc đời của nó đơn giản là bi kịch nối tiếp bi kịch, khi cả 5 đứa con của nó đều chết trước khi được 7 tuổi. Ben Ross cho biết, thủy cung Marineland đã được kiểm tra 160 lần kể từ tháng 1 năm 2020 nhằm đảm bảo các tiêu chuẩn chăm sóc động vật theo điều luật. Thông tin về con cá voi cô đơn nhất hành tinh vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.